Ukraine yêu cầu NATO mời gia nhập vào tuần tới. Bộ trưởng Ngoại giao Ukraine Andriy Sybiha đã thúc giục các đối tác NATO của mình gửi lời mời tới Kyiv tại một cuộc họp ở Brussels vào tuần tới để gia nhập Liên minh quân sự phương Tây, theo nội dung của một bức thư mà Reuters đã xem vào thứ Sáu. Bức thư phản ánh nỗ lực mới của Ukraine nhằm đảm bảo lời mời gia nhập NATO. Đây là một phần của kế hoạch chiến thắng được Tổng thống Volodymyr Zelensky vạch ra vào tháng trước để chấm dứt cuộc chiến do cuộc xâm lược năm 2022 của Nga gây ra. Zelensky nói với Sky News có trụ sở tại Anh rằng việc cung cấp cho Ukraine tư cách thành viên NATO trong khi cho phép Nga tạm thời giữ lại lãnh thổ mà nước này đã chiếm được có thể là giải pháp chấm dứt giai đoạn nóng của cuộc chiến kéo dài 33 tháng. Ukraine cho biết họ chấp nhận rằng họ không thể gia nhập liên minh cho đến khi chiến tranh kết thúc, nhưng việc gửi lời mời ngay bây giờ sẽ cho Tổng thống Nga Vladimir Putin thấy rằng ông không thể đạt được một trong những mục tiêu chính của mình, ngăn Kyiv trở thành thành viên NATO. Lời mời không nên được coi là một sự leo thang, Sybiha viết trong thư. Ngược lại, với sự hiểu biết rõ ràng rằng tư cách thành viên NATO của Ukraine là điều không thể tránh khỏi, Nga sẽ mất đi một trong những lý lẽ chính để tiếp tục cuộc chiến phi lý này. Ông viết, tôi kêu gọi các bạn ủng hộ quyết định mời Ukraine gia nhập liên minh như một trong những kết quả của cuộc họp Bộ trưởng Ngoại giao NATO vào ngày 3 tháng 4 tháng 12 năm 2024. Zelensky nói với Sky News rằng lời mời phải được chính thức mở rộng ra toàn bộ đất nước vì Ukraine không có quyền hợp pháp để công nhận bất kỳ lãnh thổ nào của mình là của Nga. Sau đó, tư cách thành viên NATO ban đầu chỉ có thể áp dụng cho phần Ukraine mà Kyiv kiểm soát. Không ai đề nghị chúng tôi tham gia NATO cho một phần hoặc phần khác của Ukraine. Thực tế là, đó là giải pháp để ngăn chặn giai đoạn nóng của cuộc chiến vì chúng tôi chỉ có thể trao tư cách thành viên NATO cho phần Ukraine nằm dưới sự kiểm soát của chúng tôi, Zelensky nói. Nhưng lời mời phải được đưa ra cho Ukraine trong phạm vi biên giới được quốc tế công nhận của nước này. Đó là điều chúng ta cần làm nhanh chóng và sau đó Ukraine có thể giành lại phần lãnh thổ còn lại của mình bằng con đường ngoại giao. Không có sự đồng thuận của NATO. Các nhà ngoại giao NATO cho biết không có sự đồng thuận nào giữa các thành viên liên minh để mời Ukraine vào thời điểm này. Bất kỳ quyết định nào như vậy cũng cần có sự đồng thuận của tất cả 32 quốc gia thành viên NATO. NATO đã tuyên bố rằng Ukraine sẽ gia nhập liên minh và rằng họ đang trên con đường không thể đảo ngược để trở thành thành viên, nhưng họ chưa đưa ra lời mời chính thức hoặc đưa ra mốc thời gian. Olga Stefanishyna, Phó Thủ tướng Ukraine phụ trách các vấn đề NATO, cho biết Kyiv hiểu rằng sự đồng thuận về lời mời gia nhập NATO vẫn chưa có, nhưng bức thư này nhằm gửi đi một tín hiệu chính trị mạnh mẽ. Chúng tôi đã gửi một thông điệp tới các đồng minh rằng lời mời không phải là không thể, bất kể những thao túng và suy đoán khác nhau xung quanh điều đó, bà nói với Reuters. Trong bức thư của mình, Sybiha lập luận rằng lời mời sẽ là phản ứng đúng đắn đối với việc Nga liên tục leo thang chiến tranh mà họ đã phát động. Bằng chứng mới nhất là sự tham gia của hàng chục nghìn quân Triều Tiên và việc sử dụng Ukraine làm nơi thử nghiệm vũ khí mới. Tuy nhiên, trong những ngày gần đây, các nhà ngoại giao cho biết họ không thấy bất kỳ thay đổi lập trường nào giữa các nước NATO, đặc biệt là khi họ đang chờ đợi chính sách về Ukraine của Hoa Kỳ, cường quốc thống trị liên minh, dưới chính quyền mới của Tổng thống đắc cử Donald Trump.